Chính xác thì ở giai đoạn này phải làm gì, giai đoạn kia phải làm gì, kéo man dợ là gì, làm sao để chiếm được pháo đài thập tự chinh, mà làm sao để pháo đài thập tự chinh từ đổ nát thành một pháo đài vững chắc như này. Chào mừng các bạn đã đến với Gameplay You. Hôm nay mình sẽ giúp các bạn nắm rõ tất cả các vấn đề này. Một phút cho quảng cáo. Hiện tại kênh của chúng mình đang nhận được rất nhiều đề xuất về việc build art cho bot, đặc biệt là các bot ở KVK1. Kiểu xây dựng trang bị như nào để mạnh từ KVK1 đến mùa chinh phạt, build tướng sao cho vừa tiết kiệm cho bot mà lại vừa hiệu quả trong tất cả các sự kiện, các giai đoạn của KVK sắp tới. Cho các bạn nào chưa biết, mỗi chỉ huy huyền thoại tối đa ở KVK1 đáng giá 500 triệu. Nếu build không tốt thì chỉ huy 500 triệu đó sẽ hết hạn sử dụng ngay sau khi kết thúc KVK1, tức là hạn sử dụng 4 tháng cho khoản đầu tư 500 triệu. Hay rộng hơn là build Kingdom, kiểu nâng tech liên minh như thế nào, đi cờ trong KVK kiểu gì, đánh KVK1 ra sao, rồi ngoại giao, giờ mở đèo, Osiris, xếp MGE, nhập cư, chia quà, vân vân. Đây là những mảng chìm của game này mà không phải ai cũng biết. Nếu bạn hoặc là vương quốc của bạn cần thì link Facebook của mình ở dưới phần mô tả nhé. Giờ vào việc chính thôi. Tiếp tục timeline của KVK1. Việc đầu tiên của bạn khi bước chân vào vương quốc đã mất là xả hết thanh điểm hành động của bạn vào việc đánh man dợ để lấy điểm danh dự cho cá nhân, cho liên minh và cho vương quốc của bạn. Với những bạn có nhiều thời gian, hãy kéo man dợ bằng cách các bạn hãy dùng các chỉ huy tanker làm chỉ huy chính, có thêm khả năng hồi phục nữa thì càng tốt. Ví dụ tối ưu nhất là Recharge. Nếu bạn không có thì CM, Loha. Các chỉ huy có kỹ năng diện rộng làm chỉ huy phụ, AE, tôn tử Jisungi chẳng hạn. Ở đây mình dùng Recharge Jisungi. Hãy tìm một bãi đất trống với rất nhiều man dợ, chọn vào một man dợ và bạn sẽ mất 50 điểm hành động để đánh nó. Sau đó, bạn hãy chú ý đến thanh nộ của Recharge. Khi gần đầy, hãy di chuyển đến man dợ kế bên. Và khi hai chỉ huy của bạn ra kỹ năng, thì kỹ năng diện rộng của Jisungi sẽ đánh vào con man dợ bên cạnh và thu hút những người man dợ bị dính sát thương này. Rồi sau đó, chúng sẽ tự động đánh bạn mà bạn không cần tốn thêm dù chỉ là một điểm hành động. Như vậy là bạn chỉ cần mất 50 điểm hành động để có thể tiêu diệt được hàng chục người man dợ. Qua đó mang lại cho bạn rất nhiều vật phẩm như tăng tốc, tài nguyên, đá quý, sách kinh nghiệm. Và đặc biệt là đem lại cho bạn nhiều điểm danh dự, phục vụ cho tham vọng top 1 trên bảng danh dự cá nhân của bạn chẳng hạn. Song song với việc đánh man dợ, bạn cần tham gia một chế độ chơi mới chỉ có trong KVK, đó là hẻm núi đã mất. Nó ở đây. Về cơ bản, nó khá giống với hoàng hôn hẻm núi. Bạn cần set up các đạo quân mạnh nhất ở đây. Có điều, thay vì chạm trán với những gương mặt quá quen thuộc trong hoàng hôn hẻm núi, thì ở đây, bạn sẽ cùng nhau tranh tài với rất nhiều người chơi khác đến từ 8 vương quốc. Bạn cần cố gắng để đạt vị trí cao nhất có thể. Vị trí của bạn càng cao, số tiền của chúa tể mà bạn nhận được mỗi giờ càng nhiều. Sau đó, những đồng tiền này có thể giúp bạn đổi những phần thưởng giá trị trong cửa hàng chúa tể như pha lê biểu trưng. Cái này dành cho những ai có trang bị huyền thoại này, hay là mảnh trang bị, vật liệu, khung tên, sách kinh nghiệm, sao vàng, vân vân. Hãy chú ý đến thùng gỗ trên này. Nó chỉ chứa tối đa được 10.000 tiền, nên thỉnh thoảng bạn cũng cần vào nhận nhé. Thêm nữa, đó là vào cuối KVK, dựa theo thứ hạng của bạn, bạn còn nhận được những phần thưởng giá trị như ở đây. Cho nên là ngày cuối KVK, bạn nên cẩn thận với những đối thủ nhé. Ngoài ra, với những vương quốc kinh nghiệm, họ sẽ nghiên cứu bản đồ và đưa ra một kế hoạch xây cờ cụ thể. Các liên minh được phép tham gia KVK sẽ đặt pháo đài và xây cờ dựa theo kế hoạch này. Sau khi sử dụng hết điểm hành động, hãy giúp liên minh của bạn xây pháo đài nhé. Với các leader, hãy chú ý, sẽ có một sự kiện thi farm giữa các liên minh với phần quà là 20 tượng tím, cũng khá hữu ích ở giai đoạn này. Nên ngay khi xây pháo đài xong, bạn hãy xây thêm một mỏ liên minh để mọi người cùng farm nhé. Thử thách đầu tiên của mỗi vương quốc đó là chinh phục 4 trại thập tự chinh. Nhiệm vụ này khá đơn giản, chỉ cần bot của vương quốc của bạn lần lượt chuyển qua 4 liên minh, ra đi 4 trại thập tự chinh tương ứng. Thử thách thực thụ là pháo đài thập tự chinh. Mình đã có cơ hội trải nghiệm thử thách này và mình nhận thấy rất nhiều bạn không hiểu mình phải làm gì, dẫn đến những pha tự hủy phá game cực mạnh. Trước tiên, chúng ta cần chuẩn bị những bước sau. Việc thứ nhất, vẽ cờ sao cho 3 hoặc là 4 liên minh của bạn cùng chạm vào pháo đài này. Mở 3 hoặc 4 rally cùng một lúc sẽ phế đi kỹ năng thứ hai của chỉ huy chính trong pháo đài. Kỹ năng này tăng 100% thiệt hại trong 30 giây nếu ít hơn 3 mục tiêu rally hắn. Ở đây chúng ta sẽ dùng 3 hoặc là 4 rally. Việc thứ hai đó là chia những người chơi mạnh mẽ của vương quốc để làm key rally pháo đài. Tốt nhất là các key phải có Minamoto tối đa với công nghệ cá nhân ổn, lâu đài level 25 thì càng tốt. Cấp tước vị cho họ như thẩm phán, công tước hay là tổng tư lệnh. Việc thứ ba, yêu cầu các key nhặt đá chiến đấu, sử dụng vật phẩm tăng 5 hoặc là 10% tấn công, chỉnh đúng bảng tài năng, chọn đúng chủ đề thành phố và khi rally thì do thám người khác để lấy thêm hiệu ứng chiến tranh điên cuồng.
Tất cả những thứ này sẽ tăng tối đa sức mạnh cho các rally. Việc thứ tư, phổ biến luật chơi cho các thành viên trong vương quốc của bạn, hoặc đơn giản là bảo họ xem video này của mình. Bây giờ chúng ta cùng tạo 3 hoặc 4 rally cùng một lúc nha. Mình khuyến khích các rally đều là Minamoto. Bot to thì kẹp cùng Tào Tháo đã tối đa các kỹ năng. Còn không phải bot thì bạn kẹp cùng Bailey, Tôn Tử, AE cũng được. Tiếp theo, hãy hẹn một giờ đẹp để cả 4 rally cùng chạy, cho bot mạnh nhất chạm đến trước để tanh. Các rally khác sẽ có một thành viên gửi một lính từ xa. Các thành viên khác phải ở gần để tham gia rally. Một lính gửi từ xa sẽ bắt rally đó phải chờ. Các bạn có thể nhìn vào đây. Và khi rally của bot lớn gần chạm pháo đài, các rally khác đồng thời bỏ một lính đấy ra và chạy. Như vậy chúng ta sẽ có 3 hoặc 4 rally chạm pháo đài cùng một lúc. Điều này sẽ tối đa hóa sát thương và thời gian rally, vì kỹ năng thứ 3 của chỉ huy phụ trong pháo đài sẽ hồi 100% máu sau 6 phút chiến đấu. Vì vậy, nếu rally này đến trước, rally kia đến sau thì sẽ không tận dụng được tối đa 6 phút này để gây sát thương. Đây cũng là một mẹo để chúng ta áp dụng vào thực chiến, khi mà có thể làm 2 hoặc 3 rally đồng thời vào một công trình của kẻ thù. Ngay khi 3 hay 4 rally của vương quốc bạn chạm vào pháo đài, vua sẽ dùng kỹ năng thủ lĩnh của mình để tăng thêm 3% sát thương cho cả 4 rally đó. Có 2 lưu ý cực kỳ quan trọng ở đây, đó là: thứ nhất, tuyệt đối không đi vào vùng kỹ năng của pháo đài. Đồng thời, khi rút quân khỏi rally hay là củng cố rally, chú ý đến thanh nộ của chúng. Khi thanh nộ gần đầy thì tốt nhất bạn không nên làm gì cả. Thứ hai là mỗi khi pháo đài giảm đi 30% máu thì chúng sẽ sinh ra một đợt gác đền. Khi có mặt lũ gác đền này, sát thương của chúng ta gây ra sẽ giảm đi 99%, nên ngay khi xuất hiện chúng, hãy tiêu diệt luôn. Đồng thời, khi tiêu diệt lũ gác đền này cũng phải cẩn thận với kỹ năng diện rộng mà mình vừa nhắc đến ở phần trên. Nếu vương quốc của bạn không làm được những điều này thì dù là một vương quốc mạnh cũng chưa chắc đã ăn được đâu nha. Quan trọng nhất là các thành viên của bạn phải hiểu, đánh bình tĩnh, kỷ luật và củng cố rally đầy đủ, cẩn thận. Và sau một thời gian vật lộn, vương quốc của bạn đã đánh đuổi được kẻ man dợ và chiếm lại pháo đài thập tự chinh đã bị tàn phá. Nhưng hãy nhìn xem, pháo đài chỉ còn là một đống đổ nát, bị bào mòn bởi thời gian. Nào, hãy cùng vương quốc của bạn bắt tay vào công việc tái thiết lại những huy hoàng ngày xưa. Sự kiện huy hoàng trong quá khứ sẽ được mở ra ngay sau khi vương quốc của bạn chiếm được pháo đài thập tự chinh bị tàn phá. Hãy nhớ đây là sự kiện dành cho toàn bộ vương quốc của bạn. Hãy tham gia bằng tất cả tài khoản trang trại, tài khoản chính của bạn nha. Huy hoàng trong quá khứ gồm 3 giai đoạn. Giai đoạn 1 của sự kiện, cho tàn vào bụi. Trong giai đoạn này, bạn có nhiệm vụ là đóng góp tài nguyên để làm đầy thanh tiến trình của vương quốc. Sử dụng những tài nguyên còn nhiều của bạn để đóng góp. Số cơ hội tối đa của bạn là 20. Sau mỗi 20 phút, bạn sẽ nhận thêm một cơ hội đóng góp. Và hãy chú ý đến thời gian này. Riêng đóng góp bằng game sẽ không bị giới hạn thời gian. Nếu bạn không phải bot, đừng dại dột mà làm điều này. Với mỗi lần đóng góp, bạn sẽ được 10 điểm vào thanh tiến trình của vương quốc và một dương cung cấp thập tự chinh. Mở dương cung cấp này ra, bạn sẽ có xác suất nhận được sách kinh nghiệm, tài nguyên, đá quý, tăng tốc, tín dụng liên minh, điểm hành động. Những thứ này rất tuyệt vời đấy. Đặc biệt là ở những điểm hành động, kết hợp với mẹo kéo man dợ mình vừa giới thiệu ở phần trên, thì biết đâu bạn sẽ có một vị trí cao trên bảng xếp hạng đấy. Phần thưởng cho vương quốc của bạn sau khi hoàn thành giai đoạn này đó là hiệu ứng tăng 40% mọi thiệt hại cho toàn bộ công dân của vương quốc. Giai đoạn thứ hai đó là tiêu diệt. Đúng như tên gọi của nó. Trong giai đoạn này, vương quốc của bạn sẽ phải đi săn những tên man dợ và phá hủy pháo đài của chúng. Với mỗi 10 tên man dợ bị tiêu diệt, bạn có thể đổi lấy một phần quà là một dương tài nguyên thập tự chinh. Với mỗi dương thập tự chinh, bạn sẽ cung cấp cho vương quốc 50 điểm tiến trình. Dương tài nguyên thập tự chinh sẽ đem lại cho bạn các loại tài nguyên khác nhau. Với mỗi 3 pháo đài man dợ có sự tham gia của bạn bị phá hủy, bạn có thể đổi lấy tiền thưởng thập tự chinh. Tiền thưởng thập tự chinh sẽ cung cấp cho bạn ngẫu nhiên sách kiến thức, tín dụng liên minh, tăng tốc. Trong giai đoạn này, hãy tiêu diệt man dợ và pháo đài man dợ tùy thuộc vào khả năng của bạn nhé. Tốt nhất là hãy ưu tiên phá hủy pháo đài man dợ, vì quà từ tiền thưởng thập tự chinh sẽ tốt hơn quà từ dương tài nguyên thập tự chinh. Khi vương quốc của bạn hoàn thành xong cây tiến trình, sẽ nhận được bắp 100% năng lực bệnh viện và tăng 25% tốc độ thu gom. Đồng thời cũng bước vào giai đoạn 3. Giai đoạn thứ 3 có tên là anh hùng. Đây là giai đoạn được mong chờ nhất của sự kiện huy hoàng trong quá khứ. Trong giai đoạn này, công việc của bạn rất đơn giản, đó là hãy sử dụng những tượng chỉ huy mà bạn không dùng đến để đổi lấy huy chương anh hùng, và sử dụng huy chương anh hùng để đổi lấy những vật phẩm giá trị như tượng chỉ huy huyền thoại, tượng chỉ huy sử thi, sao cam, sao tím, tăng tốc, chìa khóa vàng, sách kiến thức, mũi tên chống trả hay là tài nguyên tự chọn. Giai đoạn này là giai đoạn rất cần sự cống hiến của cả vương quốc. Hãy sử dụng cả tài khoản nông trại để thực hiện việc này. Những vật phẩm nhận được sẽ rất bổ ích cho cả tài khoản trang trại đấy. Đừng lo lắng về việc nếu thanh tiến trình đầy thì bạn sẽ không thể thực hiện được việc trao đổi nữa.
Khi thanh tiến trình đầy thì sự kiện vẫn diễn ra cho đến khi thời gian đếm ngược kết thúc. Sau khi hoàn thành giai đoạn này, phần thưởng của vương quốc của bạn sẽ là được chọn màu cho lãnh thổ vương quốc. Sau khi chọn màu, toàn bộ lãnh thổ vương quốc của bạn trong bản đồ sẽ được chuyển thành một màu và bạn có thể dịch chuyển tới bất kỳ nơi nào thuộc lãnh thổ vương quốc. Nhưng lãnh thổ mà thành phố của bạn không bị tấn công thì chỉ có thể là lãnh thổ liên minh mà bạn đang tham gia thôi nha. Hãy cẩn thận đấy. Trong vương quốc đã mất chỉ có 8 màu cố định. Nếu có vương quốc đã chọn trước thì khi chọn màu, vương quốc của bạn sẽ không được chọn màu đó nữa. Hãy hoàn thành sự kiện này nhanh nhất để chọn được màu yêu thích nhất cũng như là phong thủy nhất cho vương quốc của bạn nha. Đồng thời, sau khi sự kiện huy hoàng trong quá khứ kết thúc, pháo đài thập tự chinh của bạn sẽ được hồi phục, nguy nga hơn, hoành tráng hơn và chắc chắn hơn. Video đến đây cũng khá dài rồi. Ở video sau, mình sẽ nói về cuộc chiến Zone 5 và một vài chiến thuật hay được sử dụng ở cuộc chiến này. Nếu bạn thấy hào hứng thì để lại cho mình một like, đăng ký kênh và bấm nút chuông để bắp thêm động lực cho mình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.